7 điểm nóng có thể quyết định tình hình Nga-Ukraine năm 2025. Hiện tại, lực lượng Nga đang tiến chậm nhưng chắc ở Donbass và đang thu hẹp khu vực mà Ukraine có thể kiểm soát ở tỉnh Kursk. Đến tháng 2 năm 2025, đánh dấu 3 năm kể từ khi xung đột Nga-Ukraine bắt đầu, tình hình ở tiền tuyến có thể thay đổi đáng kể. Mỗi tấc đất mà Nga hoặc Ukraine mất hoặc giành được đều có thể là yếu tố then chốt trong bất kỳ cuộc đàm phán nào diễn ra trong giai đoạn tới. Sau đây là những điểm nóng hiện tại trên tiền tuyến dài hơn 1.000 km giữa hai bên. Kursk, Ukraine đã chiếm được một vùng lãnh thổ rộng lớn ở tỉnh Kursk của Nga sau cuộc tấn công xuyên biên giới đầu tiên vào tháng 8 năm 2024. Kể từ đó, lực lượng Nga đã phản công và đang dần giành lại các vùng lãnh thổ mà Ukraine đã giành được. Một tuần sau khi phát động cuộc tấn công vào lãnh thổ Nga, các quan chức Ukraine cho biết Kursk sẽ là một công cụ quân sự quan trọng để buộc Nga phải ngồi vào bàn đàm phán. Ukraine hy vọng rằng lãnh thổ mà họ có thể giữ ở Kursk cho đến khi Tổng thống đắc cử Hoa Kỳ Donald Trump trở lại Nhà Trắng sẽ là yếu tố then chốt trong bất kỳ cuộc đàm phán nào có thể xảy ra. Lực lượng Nga gần đây đã chuyển sang bộ binh ở Kursk sau các cuộc tấn công cơ giới hạng nặng trong nỗ lực ban đầu nhằm thu hẹp diện tích lãnh thổ do Ukraine kiểm soát. Quân đội Nga hiện đã tiến về phía Tây Bắc và Đông Nam của Sudzha, thành phố do Ukraine chiếm giữ ở Kursk. Kupian, lực lượng Nga đã tiến hành các cuộc tấn công ở phía bắc thành phố Kupian thuộc vùng Kharkiv trong nhiều tháng mà không đạt được bước đột phá lớn nào. Theo Trung tâm Chiến lược Quốc phòng, CGS, một nhóm nghiên cứu an ninh của Ukraine, lực lượng Nga gần đây đã rút lui khỏi vùng ngoại ô phía đông bắc của Kupian và củng cố vị trí của họ ở ngôi làng Petropaviva gần đó. Tuy nhiên, trong một cuộc tấn công mạnh mẽ hơn về phía nam, lực lượng Nga đã chiếm được một số ngôi làng, đáng chú ý nhất là Lozova. Lực lượng Nga đã kiểm soát Lozova sau 2 tuần tấn công thế gọng kìm ba bên. Chasiv, Ukraine và Nga đã giao tranh từng con phố một ở Chasiv kể từ tháng 7 năm 2024, khi lực lượng Ukraine rút khỏi khu vực Kanan ở phía đông và kênh đào trở thành tiền tuyến mới. Mặc dù có lo ngại vào thời điểm đó rằng việc Ukraine rút khỏi khu vực Kanan có thể dẫn đến sự sụp đổ của Chasiv, một thành phố chiến lược ở Donetsk, nhưng cho đến nay, lực lượng Nga vẫn chưa đạt được bước đột phá đáng kể nào. Viktor Trebuk, người phát ngôn của lực lượng Ukraine chiến đấu trong khu vực, cho biết vào ngày 30 tháng 12 rằng lực lượng Nga đang cố gắng tấn công nhà máy chịu lửa ở trung tâm Chasiv, một vị trí phòng thủ quan trọng của Ukraine tại đó. Tuy nhiên, quân đội Ukraine vẫn kiểm soát được cơ sở này. Torez, lực lượng Nga đang cố gắng tiến vào trung tâm Torez, một thành phố khác ở Donetsk, nhưng đã bị lực lượng Ukraine ngăn chặn trong nhiều tháng. Trebuk cho biết vào ngày 29 tháng 12 rằng giao tranh vẫn đang tiếp diễn trong thành phố Pokrovsk. Đây có vẻ là mục tiêu cuối cùng của Nga tại khu vực Donetsk, nằm trên các tuyến đường giao thông quan trọng nối liền phần còn lại của khu vực. Pokrovsk là mắt xích trong hệ thống phòng thủ của Donetsk. Kể từ khi Nga chiếm được thị trấn Avdiivka vào tháng 2 năm 2024, quân đội Moscow đã tiến khoảng 48 km đến vùng ngoại ô Pokrovsk, chiếm được khoảng 1.000 km vuông của khu vực này. Những bước tiến của Nga về phía Pokrovsk là rõ ràng khi các lực lượng Nga tiếp tục gây sức ép vào vùng ngoại ô phía tây của thành phố. Giống như ở Kursk, các lực lượng Nga dường như đã chuyển sang các cuộc tấn công nhỏ do bộ binh chỉ huy sau nhiều tháng tấn công cơ giới tốn kém. Tình hình của các lực lượng Ukraine tiếp tục xấu đi. Quân đội Nga đang dần mở rộng quyền kiểm soát của họ về phía nam Pokrovsk. CGS cho biết, các chỉ huy cấp cao của Ukraine đã đổ lỗi cho thảm họa về hệ thống phòng thủ của Ukraine tại khu vực Pokrovsk, một phần là do quản lý và giao tiếp kém giữa các tướng lĩnh và những người chiến đấu trên mặt trận. Ukraine hy vọng sẽ khắc phục được vấn đề này vào năm 2025, sau khi bổ nhiệm một chỉ huy mới cho lực lượng mặt đất của mình. Trong báo cáo mới nhất của mình, Tổng tư lệnh quân đội Ukraine Oleksandr Syrskyi đã mô tả cuộc giao tranh ở Pokrovsk là nóng nhất trên tuyến đầu dài khoảng 1.000 km. Tuy nhiên, ông cũng cho biết quân đội Nga đang phải chịu tổn thất nặng nề khi họ tiếp tục mở các cuộc tấn công dữ dội. Kurakho cách Pokrovsk khoảng 24 km về phía tây nam. Quân đội Nga đã đạt được một số thành công trong khu vực, tiến dọc theo vùng ngoại ô phía bắc của Kurakho, gần hồ chứa Volcha. Theo thông tin từ Deep State, một tổ chức giám sát xung đột của Ukraine, quân đội Moscow đã tiến đến vùng ngoại ô của làng Shechenkov phía sau hồ chứa Volcha. Quân đội Ukraine đã rút lui vài km khỏi Kurakho, gần Shechenkov, để phòng thủ trước cuộc tiến công của Nga. Tuy nhiên, giao tranh vẫn đang diễn ra ở Kurakho. Velika Novosilka, sau khi chiếm được Vuhledar vào tháng 10,
lực lượng Nga đã tiến khoảng 30 km về phía Velika Novosilka, một thị trấn gần biên giới giữa Donetsk và Zaporizhia. Theo Frontlink Insight, một tổ chức giám sát xung đột của Ukraine, Velika Novosilka đã trở thành một khu vực dàn dựng quan trọng cho các hoạt động tấn công và phòng thủ của Nga trong khu vực. Đây cũng là một động mạch quan trọng kết nối các thị trấn phía đông với các khu vực vẫn do Ukraine kiểm soát trong khu vực. Frontlink Insight cho biết việc chiếm được thị trấn này có thể mang lại cho Nga nhiều lựa chọn để tiến xa hơn. Velika Novosilka thực tế bị lực lượng Nga bao vây ở ba phía. Các cuộc tấn công gần đây chủ yếu nhắm vào sườn phía Tây, nhưng lực lượng Nga cũng đã tiến về phía thị trấn Novy Koma phía đông, đồng thời gây áp lực từ phía nam. Một đại diện của một lữ đoàn Ukraine đang chiến đấu trong khu vực cho biết lực lượng Nga đang cố gắng chiếm Velika Novosilka để tiến đến ngã ba của ba khu vực Donetsk, Zaporizhia và Dnipro.